Hello hello mọi người. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một bản script. Bản script này có tên là Speed Hub. Tuy free nhưng lại rất ngon, có hầu hết tất cả chức năng luôn á. Như là auto mua hạt giống, auto mua gear, auto thu hoạch trái, auto mua vòi phun nước. Ngoài ra còn có tự động trồng cây, auto mua pet mà các bạn muốn nữa. Nói chung là rất nhiều chức năng luôn. Các bạn phải tự lấy mà trải nghiệm thì mới biết được. Bạn nào muốn lấy thì mình để trong phần bình luận nha. Video của mình còn hơi sơ sài, nên mong mọi người góp ý và ủng hộ à. Bye bye!